Người ta vẫn hay gọi Đông Nam Á đó là vùng trũng của bóng đá thế giới. Đúng là xét về mặt thành tích thì khu vực Đông Nam Á của chúng ta chưa thể so sánh với châu Âu, Nam Mỹ hay những khu vực khác. Nhưng nói về tình yêu bóng đá và sự cuồng nhiệt trên khán đài, Đông Nam Á lại thuộc nhóm sôi động bậc nhất trên hành tinh. Đó là những trận đấu có sự góp mặt của đội tuyển Thái Lan, Indonesia, Malaysia, Việt Nam hay là chung kết của khu vực. Hàng chục nghìn, thậm chí gần 90.000 cổ động viên có thể lấp kín khán đài. Tiếng hò reo vang dội đến mức cầu thủ nhiều khi không nghe nổi đồng đội gọi nhau ở trên sân. Không ít đội tuyển hàng đầu châu Á cũng phải thừa nhận rằng thi đấu trên sân khách ở Đông Nam Á luôn là một thử thách rất đặc biệt. Để phục vụ niềm đam mê ấy, nhiều quốc gia trong khu vực đã đầu tư những sân vận động có quy mô khổng lồ, vừa là nơi tổ chức những trận đấu đỉnh cao, vừa là biểu tượng cho hình ảnh và sức mạnh của đất nước. Vậy, tính đến năm 2026, đâu là 5 sân vận động lớn nhất Đông Nam Á đã chính thức đưa vào sử dụng? Hãy cùng đếm ngược từ vị trí số 5 đến vị trí số 1. Và những sân này đều quen thuộc với bóng đá Việt Nam. Đứng thứ 5 là sân vận động quốc gia Singapore với sức chứa khoảng 50.000 khán giả. Nhìn vào con số, nhiều người sẽ nghĩ sân này không có gì đặc biệt bởi vì còn nhỏ hơn khá nhiều sân khác trong khu vực. Nhưng nếu xét về công nghệ và độ hiện đại thì đây lại là cái tên khiến cả Đông Nam Á phải ngước nhìn. Singapore vốn nổi tiếng là quốc gia nhỏ nhưng rất giàu, vì vậy họ không chạy theo việc xây dựng sân thật to, sân to thì có ai xem đâu, mà tập trung vào việc xây sân thật thông minh. Kết quả là một trong những sân vận động hiện đại nhất của châu lục đã ra đời. Điều gây ấn tượng nhất chính là chiếc mái vòm khổng lồ có đường kính khoảng 310 m. Đây từng là mái vòm lớn nhất thế giới dành cho sân vận động. Chỉ cần trời sắp mưa hoặc nắng quá gắt, hệ thống sẽ tự động đóng hoặc mở mái chỉ trong khoảng 20 phút. Khán giả gần như không cần lo lắng chuyện thời tiết. Nhưng đó vẫn chưa phải là điều thú vị nhất. Khán đài của sân còn có thể di chuyển. Hôm nay thì nơi này tổ chức bóng đá, vài ngày sau biến thành một cái sân khác, rồi tiếp tục phục vụ những bộ môn khác nữa. Toàn bộ quá trình được tính toán từ khi thiết kế, giúp Singapore tận dụng tối đa công trình này. Một điểm rất đáng nể là sân không đứng riêng lẻ mà nằm trong cả khu liên hợp thể thao Singapore, bao quanh là nhà thi đấu, bể bơi, sân tập, trung tâm mua sắm, ga tàu điện và hàng loạt các công trình khác. Người dân có thể đến đây cả ngày không chỉ để xem bóng đá. Và tổng chi phí xây dựng của tổ hợp này lên đến hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ. Thời điểm nó hoàn thành, đây là công trình thể thao đắt giá nhất tại Đông Nam Á. Ở vị trí thứ tư, rất gần chúng ta thôi, đó là sân Borodok Techo của Campuchia với sức chứa khoảng 60.000 chỗ ngồi. Nếu cách đây một vài chục năm ai đó nói rằng Campuchia sẽ sở hữu một sân vận động nằm trong nhóm lớn nhất Đông Nam Á thì nhiều người sẽ cười, nhưng điều đó đã trở thành sự thật. Sân được xây dựng để phục vụ cho SEA Games 2023, kỳ SEA Games đầu tiên trong lịch sử do Campuchia đăng cai. Chính vì vậy, công trình này mang ý nghĩa rất lớn. Nó giống như lời khẳng định rằng Campuchia đã bước sang một giai đoạn phát triển mới. Điều khiến sân Morodok nổi bật chính là thiết kế. Nhìn từ trên cao, cả sân giống như một con thuyền buồm đang căng gió. Kiến trúc này lấy cảm hứng từ truyền thống hàng hải của người Khmer xưa. Ban đêm, khi toàn bộ màn LED được bật sáng, cả công trình giống như một tác phẩm nghệ thuật hơn là một sân vận động bóng đá. Dự án có tổng vốn đầu tư khoảng 160 triệu đô la Mỹ, trong đó phần lớn là viện trợ từ Trung Quốc. Bên trong sân là mặt cỏ tiêu chuẩn quốc tế, hệ thống chiếu sáng hiện đại và đường chạy điền kinh bao quanh. Chính tại nơi đây, lễ khai mạc SEA Games 2023 đã diễn ra với màn trình diễn pháo sáng, pháo hoa và nghệ thuật được đánh giá là hoành tráng bậc nhất trong lịch sử của Campuchia. Dù bóng đá Campuchia chưa phải thế lực của khu vực, nhưng sân Morodok Techo đã trở thành biểu tượng mới của đất nước này. Mỗi du khách đến Phnom Penh đều rất dễ nhận ra công trình đồ sộ ấy từ rất xa. Và bước vào top 3, chúng ta có một sân vận động của Indonesia, sân Bukakno với sức chứa hơn 77.000 khán giả. Đây không chỉ là sân vận động mà gần như là một phần lịch sử của Indonesia hiện đại. Sân được khánh thành vào năm 1962 để phục vụ Đại hội Thể thao châu Á. Khi mới hoàn thành thì sức chứa lên đến khoảng 110.000 người. Thời điểm đó, đây là một trong những sân vận động lớn nhất thế giới. Sau nhiều lần cải tạo để đáp ứng tiêu chuẩn an toàn, số ghế giảm xuống còn khoảng 77.000 chỗ ngồi, nhưng quy mô vẫn thuộc hàng top của khu vực. Điều làm nên danh tiếng của sân Bukakno không chỉ là kích thước mà là bầu không khí. Nếu từng xem đội tuyển Indonesia thi đấu tại đây, bạn sẽ hiểu vì sao nhiều cầu thủ gọi nơi này là địa ngục của đội khách. Hơn 70.000 cổ động viên cùng mặc áo đỏ, cùng hát quốc ca, cùng nhảy, cùng đánh trống và hò hét suốt 90 phút. Âm thanh dội xuống mặt sân tạo thành áp lực khủng khiếp. Không ít đội tuyển mạnh của châu Á từng thừa nhận rằng thi đấu ở Jakarta khó khăn hơn rất nhiều so với trên sân trung lập. Sân Bukakno cũng là nơi chứng kiến hàng loạt sự kiện lịch sử của Indonesia.
từ Đại hội Thể thao châu Á cho đến cúp bóng đá của khu vực, rồi những buổi hòa nhạc của những nghệ sĩ nổi tiếng. Có thể nói, đây là trái tim thể thao của quốc gia hơn 280 triệu dân. Điều thú vị là Indonesia không chỉ có một mà có đến 2 đại diện trong top 5. Đứng ngay phía trên sân Bung Karno, đó là sân vận động quốc tế Jakarta với sức chứa khoảng 82.000 chỗ ngồi. Nếu Bung Karno đại diện cho lịch sử thì sân quốc tế Jakarta lại là đại diện của tương lai. Sân này được khánh thành vào năm 2022 với thiết kế rất hiện đại. Ngay từ bên ngoài, công trình đã gây ấn tượng bởi những đường cong mềm mại và phần mái khổng lồ có thể tự động đóng mở. Khi cần, toàn bộ mái che sẽ khép kín, giúp trận đấu vẫn diễn ra bình thường dù Jakarta bất ngờ xuất hiện mưa lớn. Điều khiến người ta đánh giá cao là sân này được thiết kế dành riêng cho bóng đá. Khán đài được kéo sát mặt sân nên dù ngồi ở đâu, khán giả cũng có cảm giác rất gần cầu thủ. Khoảng cách ngắn khiến tiếng cổ vũ truyền xuống sân mạnh hơn rất nhiều so với các sân đa năng có đường chạy điền kinh. Mặt cỏ cũng thuộc loại hiện đại nhất khu vực khi kết hợp giữa cỏ tự nhiên và sợi nhân tạo, giúp mặt sân luôn ổn định dù tổ chức nhiều trận đấu liên tiếp. Khi hơn 80.000 cổ động viên Indonesia cùng bật đèn điện thoại, cùng hát và cổ vũ, khung cảnh chẳng khác nào một biển ánh sáng khổng lồ. Đó là lý do rất nhiều người nhận xét sân quốc tế Jakarta là sân bóng đá đẹp và hiện đại bậc nhất, sôi động bậc nhất Đông Nam Á vào lúc này. Và bây giờ hãy đến với vị trí số 1. Vị trí số 1 thuộc về sân Bukit Jalil của Malaysia với sức chứa lên đến 87.411 khán giả. Đây là sân vận động lớn nhất Đông Nam Á và cũng nằm trong nhóm những sân vận động lớn nhất thế giới. Tính đến thời điểm năm 2026, tức là tính đến thời điểm các sân vận động đã được đưa vào vận hành. Bukit Jalil được xây dựng để phục vụ Đại hội Thể thao khối thịnh vượng chung vào năm 98. Từ đó đến nay, nơi đây trở thành sân nhà của đội tuyển Malaysia và là địa điểm tổ chức hàng loạt sự kiện thể thao quốc tế. Điều khiến Bukit Jalil nổi tiếng chính là bầu không khí. Khi đội tuyển Malaysia thi đấu, đặc biệt là những trận gặp Indonesia, Thái Lan hay Việt Nam, hơn 80.000 cổ động viên mặc áo vàng gần như phủ kín toàn bộ khán đài. Từ trên cao nhìn xuống, cả sân giống như một biển vàng khổng lồ. Tiếng hò reo vang lên liên tục khiến nhiều cầu thủ phải thừa nhận rằng họ rất khó nghe thấy đồng đội gọi nhau trên sân dù ở khoảng cách gần. Mỗi pha bóng nguy hiểm đều tạo nên những đợt sóng âm thanh khổng lồ, đủ khiến bất kỳ đội khách nào cũng cảm thấy áp lực. Không chỉ phục vụ bóng đá, Bukit Jalil còn từng là nơi tổ chức SEA Games, các giải điền kinh quốc tế, nhiều buổi hòa nhạc của những nghệ sĩ nổi tiếng. Dù đã hoạt động gần 3 thập kỷ, sân vẫn liên tục được nâng cấp để đáp ứng các tiêu chuẩn mới nhất. Đến hôm nay, đến thời điểm video này ra đời, Bukit Jalil vẫn là niềm tự hào lớn nhất của thể thao Malaysia và là sân vận động có sức chứa lớn nhất mà Đông Nam Á đang sở hữu. Nhìn vào bảng xếp hạng này sẽ thấy một điều thú vị, mỗi quốc gia đều chọn một con đường khác nhau khi xây sân vận động. Singapore theo đuổi công nghệ và sự đa năng, Campuchia hướng đến một biểu tượng quốc gia mới, Indonesia vừa giữ gìn di sản lịch sử với Bung Karno, vừa đầu tư cho tương lai với sân vận động quốc tế Jakarta, còn Malaysia giữ ngôi vương về quy mô với sân Bukit Jalil. Ngày nay, một sân vận động không còn đơn thuần là nơi diễn ra một trận bóng đá, đó là nơi tổ chức các sự kiện quốc tế, thu hút khách du lịch, quảng bá hình ảnh đất nước và thể hiện năng lực phát triển. Bởi vậy, mỗi khi một quốc gia xây dựng một sân vận động mới, họ không chỉ xây thêm một công trình thể thao mà còn đang xây thêm một biểu tượng để cả thế giới nhớ đến mình. Trong vài năm tới, bảng xếp hạng nhiều khả năng sẽ thay đổi rất mạnh, mà tâm điểm lại chính là Việt Nam. Dự án sân VinFast, trước đây được giới thiệu với tên sân Chống Đồng hay sân Hùng Vương, đang được xây dựng ở phía Nam Hà Nội với quy mô khoảng 135.000 chỗ ngồi. Hoàn thành đúng kế hoạch thì sân này không chỉ vượt qua Bukit Jalil để trở thành sân vận động lớn nhất Đông Nam Á, mà còn có thể trở thành sân vận động có sức chứa lớn nhất thế giới, đồng thời sở hữu một loạt những kỷ lục khác. Ngoài dự án này, Việt Nam cũng đang triển khai sân PVF tại Hưng Yên với sức chứa khoảng 60.000 chỗ, dự kiến sẽ trở thành sân có mái che hiện đại nhất cả nước sau khi hoàn thành. Trong khi đó, các nước khác như Indonesia, Malaysia, Singapore hay Campuchia hiện chưa có dự án nào được công bố có quy mô vượt 90.000 chỗ ngồi. Điều đó đồng nghĩa nếu sân VinFast được hoàn thành đúng thiết kế, ngôi vị sân vận động lớn nhất Đông Nam Á chắc chắn sẽ thuộc về Việt Nam trong những năm tới. Cảm ơn và nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.